Giá trị con người tương ứng với số lượng và chất lượng những người mà họ giúp đỡ. Giá trị của bạn không được quyết định bởi xuất phát điểm, mà bởi cách bạn nỗ lực mỗi ngày. Thành công không đến từ may mắn, mà đến từ sự kiên trì và phát triển bản thân không ngừng. Một người có giá trị không phải là người có nhiều tiền nhất, mà là người tạo ra nhiều giá trị nhất cho xã hội. Xuất phát điểm của bạn có thể thấp, nhưng nếu bạn không ngừng học hỏi, phát triển và kiên trì hành động, bạn sẽ vượt xa những người có lợi thế hơn bạn, nhưng không biết cố gắng. Thành công là hành trình của sự trưởng thành, không phải đích đến của may mắn. A person's value is measured by the number and quality of people they help. Your value is not determined by where you start, but by how much effort you put in every day. Success does not come from luck, but from perseverance and continuous self-development. A valuable person is not the one with the most money, but the one who creates the most value for society. Your starting point may be low, but if you keep learning, growing, and taking action, you will surpass those who had advantages but never worked hard. Success is a journey of growth, not a destination of luck. 人の価値は、助けた人の数とその質によって決まる。あなたの価値は出発点ではなく、毎日の努力によって決まる。成功は運によるものではなく、粘り強さと絶え間ない自己成長から生まれる。価値のある人とは、最もお金を持っている人ではなく、最も多くの価値を社会に生み出す人である。あなたの出発点が低くても、学び続け、成長し、行動し続けるなら恵まれた環境にいても努力しない人を超えることができる。成功とは、幸運の目的地ではなく、成長の旅である。사람의 가치는 자신이 돕는 사람의 수와 그 질에 비례한다. 당신의 가치는 출발점이 아니라 매일 얼마나 노력하는가에 의해 결정된다. 성공은 운에서 오는 것이 아니라 끊임없는 자기 성장과 인내에서 비롯된다. 가치 있는 사람은 가장 많은 돈을 가진 사람이 아니라 사회에 가장 많은 가치를 창출하는 사람이다. 출발점이 낮더라도 계속 배우고 성장하며 행동한다면 좋은 조건을 가지고도 노력하지 않는 사람을 뛰어넘을 수 있다. 성공은 행운의 목적지가 아니라 성장의 여정이다. 你可将此文本替换为所需的任何文本。你可在此文本框中编写，或在此处粘贴你自己的文本。适用不同的语言和声音，改变语速和音调。你甚至可调整 SSML 语音合成标记语言，以控制文本不同部分的声音效果。单机上面的 SSML 试用一下，请尽情使用文本转语音功能。La valeur d'une personne correspond au nombre et à la qualité des personnes qu'elle aide. Votre valeur ne dépend pas de votre point de départ, mais de l'effort que vous faites chaque jour. Le succès ne vient pas de la chance, mais de la persévérance et du développement personnel constant. Une personne précieuse n'est pas celle qui a le plus d'argent, mais celle qui crée le plus de valeur pour la société. Votre point de départ peut être bas, mais si vous continuez à apprendre, à grandir et à agir, vous surpasserez ceux qui ont des avantages mais ne font aucun effort. Le succès est un voyage de croissance, pas une destination de chance.